Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế mưa lớn thật sự đến rồi. Không ai ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài cả năm đâu chứ. Sau 20 ngày thời tiết nóng nực kéo dài, trời đã đổ mưa suốt một ngày một đêm. Cuối cùng cũng có mưa Thật rồi. mát Mẻ quá đến đúng vậy, ông trời không phải rất toàn năng sao? Nắng tiếp đi chứ. Trước cửa siêu thị, đám đông tránh mưa vui vẻ thảo luận rất sôi nổi. Tôi lấy điện thoại ra xem dự báo thời tiết. Từ hôm nay, nhiệt độ sẽ bắt đầu giảm dần. Cùng với đó là một tuần mưa liên tiếp không ngừng. Tôi thở dài một hơi, đi về phía siêu thị chuẩn bị tích trữ hàng. 10 hộp bít tết, 12 cân cánh gà đông lạnh, 3 túi bánh bao, 4 túi bánh trôi. Đây đều là những thứ tôi thích ăn. Ngoài ra, tôi còn mua một túi lớn cà chua và khoai lang, và một hộp cháo bát bảo, một hộp mì gói. Cho dù thế nào đi nữa, những thứ này cũng có thể ăn được một tuần rồi. Tiết kiệm một tháng cũng được. Mua xong đồ dùng rồi, tôi bắt taxi về nhà. Tôi sống trong một khu phố tầm trung, nhà không lớn, 90 m² ở trên tầng 6. Sau khi vật tư được chuyển về nhà, mưa dường như lại càng lớn hơn, rơi vào cửa sổ kêu lộp bộp, giống như có thể đập vỡ cửa sổ bất cứ lúc nào. Bên ngoài là một mảng màu xám xịt, những người ăn mừng vì cơn mưa trước đó, chắc là đều về nhà tránh mưa rồi. Tôi nằm trên giường và gọi điện thoại cho bố mẹ. Họ sống trên núi ở quê nhà, ảnh hưởng của mưa lớn đối với họ cũng không nhỏ. Hân Nhi, nhớ phải chú ý an toàn nhé, cơn mưa này rất dữ dội, càng ngày càng nặng hạt hơn, sức mạnh phía sau còn rất lớn đến bố. Bố yên tâm, gần đây con sẽ không ra ngoài nữa. Hai người cũng đừng xuống núi nữa. Được rồi, bị ngập nước là phải chạy lên cao đấy, chạy lên mái nhà. Sau khi cúp điện thoại, tôi nghe tiếng mưa rơi tí tách ngoài cửa sổ. Từ từ ngủ say, nhưng tôi nghĩ sao cũng không nghĩ là mưa lớn này đã kéo dài suốt một tuần. Thời gian này, bố mẹ tôi nhiều lần gọi điện hỏi về sự an toàn của tôi chỉ có thể nói là không sao, mọi thứ đều ổn. Mở nhóm chung cư lên. Các chủ nhà đã giúp đỡ lẫn nhau rồi. Nhà ai có khoai tây có thể đổi mì gói với tôi không? Nhà ai có thịt lợn có thể đổi rau với tôi nha. Tôi có rất nhiều đồ tiếp tế, kiên trì thêm một tuần nữa cũng không có vấn đề gì. Ban quản lý trong nhóm gửi thông báo một lần nữa. Thông báo khẩn cấp, xin chủ các nhà ở tầng 1, kịp thời di chuyển vật dụng trong nhà đi. Khu vực phía trước chung cư đã bị nhấn chìm, nước mưa có thể ngập lên tới tầng 1. Thông báo này được đưa ra, mọi người đều ngạc nhiên. Tầng 1 sắp bị ngập rồi, nhà để xe dưới tầng hầm chắc đã trở thành hồ chứa rồi. Một tuần trời mưa to như vậy, nơi nào cũng có thể bị ngập lụt thôi. Tôi vừa gọi điện thoại cho sở cứu hỏa, đã không gọi được nữa rồi. Khắp nơi đều lộn xộn hết cả lên rồi. Tôi cũng bắt đầu hoảng sợ. Lúc này tôi chợt nhớ đến lời của bố tôi, nếu bị ngập nước thì chạy lên mái nhà. Chung cư của chúng tôi có tổng cộng 36 tầng. Tôi đi thang máy lên tầng cao nhất. Nhìn qua 6 ngôi nhà ở đây, chỉ còn lại một phòng trống cuối cùng. Tôi ôm tâm lý biết đâu gặp may để đến mở cửa thử. Kết quả tất nhiên là không thể. Bất lực, tôi chỉ có thể quay lại tầng 6. Mong mưa mau ngừng. Đêm nay tôi ngủ không ngon, cứ luôn mê man mơ hồ. Trong đầu luôn hiện lên cảnh tượng trong nhà bị ngập nước, cuối cùng biến thành bị nước lũ nuốt chửng. Tôi bị đánh thức bởi những cơn ác mộng, phát hiện ra là không nghe tiếng mưa nữa. Bên ngoài vẫn còn là một màu xám xịt, nhưng trời không mưa nữa rồi. Chẳng lẽ tai nạn này thật sự đã qua rồi sao? Tôi vui vẻ lấy điện thoại ra, nhìn chằm chằm vào thông báo của cục thời tiết. Thông báo nói mưa đã ngừng rồi. Chính phủ đang cứu nạn. Mọi người chú ý tự bảo vệ mình sau thảm họa. Đừng đứng đợi ở các cột thu sóng. Nhưng khi xem tin tức quốc tế, tim tôi nhảy lên mấy nhịp. Những tin tức này mang mùi vị ngày tận thế nồng nặc. Tôi cau mày nhìn ra bầu trời bên ngoài. Ngoại trừ một màu trắng thì không thấy được gì nữa. Mưa thật sự đã ngừng rồi sao? Hay chỉ là đang lấy hơi thôi? Suy nghĩ một lát, tôi chạy nhanh đến siêu thị, bắt đầu dự trữ thực sự. Hàng trăm túi chân gà, cánh gà, 50 gói xúc xích dăm bông, 30 hộp bánh quy, 20 túi bánh mì, 2 thùng nước khoáng. Ngoài ra tôi còn mua đèn pin, các loại sạc pin và máy phát 5. Như vậy, tôi sống tiết kiệm 2-3 tháng không thành vấn đề. Nhà tôi còn có một túi gạo lớn, nếu không mất điện cũng có thể cầm cự rất lâu. Sau đó tôi lại đến hiệu thuốc, mua tất cả các loại thuốc cơ bản để phòng lỡ có chuyện gì. Tất nhiên, chỉ như vậy vẫn không thể khiến tôi có đủ cảm giác an toàn. Tầng 6 nhìn không thấp, nhưng không ai có thể đảm bảo mưa lớn thật sự sẽ không rơi nữa. Vì vậy, tôi đã nói chuyện riêng với một người trong nhóm quản lý tòa nhà. Nhà anh ta ở tầng 36, đã ở trong tình trạng cho thuê trong một thời gian dài. Bản thân anh ấy cũng nhiều lần gửi tin nhắn trong nhóm, hãy để chúng tôi giúp tìm khách hàng giúp. Tôi trực tiếp thuê trong thời gian nửa năm. Sau đó bắt đầu chuyển nhà sang, hết lần này đến lần khác lên lầu xuống lầu, chuyển tất cả đồ đạc của tôi đến phòng 3602. Cuối cùng tôi đã chuyển xong lúc 8 giờ tối. Như vậy, tôi trốn ở tầng 36,
Ngồi trong một căn phòng đầy đồ dự trữ, cảm giác an toàn đã ngập tràn. Lúc đó mới dám thở ra một hơi. Tiếng rơi lộp bộp không ngừng vang vọng ngoài cửa sổ. Nước mưa như viên bi kịch liệt đập mạnh vào cửa sổ. Lại mưa nữa rồi. Cơn mưa lên càng dữ dội hơn. Mặc dù tôi đã làm xong mọi công tác chuẩn bị rồi, nhưng trong lòng vẫn có một trận run rẩy không biết từ đâu đến. Quản lý đã gửi thông báo đầu tiên lên, bảo mọi người đừng ra ngoài, đóng cửa sổ cho kỹ. Các chủ sở hữu bắt đầu bàn tán trong nhóm. Lại mưa nữa rồi, không phải cục khí tượng nói sẽ không mưa nữa sao? Khó khăn lắm tôi mới giành được chút thịt, vừa rồi vội vàng về nhà không biết vứt ở đâu. Nước trong ga đến ra vẫn chưa rút hết nữa. Đã lại mưa nữa rồi, thôi rồi, tiêu mưa rồi. Mưa lớn đến tận 2 giờ sáng. Trong tiếng mưa ồn ào xen lẫn tiếng người kêu mắng. Mặc dù yếu ớt nhưng không thể bị tiếng mưa che lấp. Tôi nghe thấy tiếng động ở ngoài hành lang truyền vào. Ngay sau đó là tiếng bước chân. Rõ ràng là chủ nhân của tầng 1 đang chạy lên lầu. Tôi nghe thấy có tiếng hàng xóm gấp gáp nói, mau xuống giúp đỡ. Sắp dìm chết người rồi. Họ chắc chắn là người tốt bụng. Nhưng tôi thân con gái, lại sống một mình. Trong thời điểm hỗn loạn như vậy, tôi không thể mở cửa được. Tôi bắt đầu lướt tin tức mới từ khắp nơi trên toàn quốc. Hot search đầu tiên là dự đoán của chuyên gia về tính lan rộng của cơn mưa lớn này đã gây ra cho vùng hạ lưu sông Trường Giang một cơn đại hồng thủy trong suốt 100 năm nay. Những tin tức này làm tôi sợ hãi. Vốn dĩ lúc mới bắt đầu, thành phố Thiểm Tây của chúng tôi là hot search đứng đầu. Bây giờ thành phố Thiểm Tây không còn quan trọng nữa rồi. Điều này cho thấy cơn mưa lớn này quá sức dữ dội. Các thành phố kinh tế lớn của đất nước sắp bị ngập lụt hết rồi. Bên trên đã không thể ra tay để lo cho thành phố Thiểm Tây của chúng tôi nữa. Mưa lớn bây giờ chắc chắn không bình thường, không thể giải thích bằng lẽ thường được nữa rồi. Có thể cơn mưa tận thế đã thực sự đến rồi. Tận thế mưa lớn thật sự đến rồi. Có ai ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài cả năm đâu chứ. Tranh thủ khi vẫn còn tín hiệu, tôi nhanh chóng gọi điện thoại cho bố mẹ. Hân Nhi, sắc trời này thật không bình thường. Bố thấy phải di rời lên trên núi rồi. Vân Sơn chúng ta cao hơn 2.000 mét. Có hang động, có thể trốn được. Bố tôi thường thích mặt đất. Lần này lại muốn lên núi. Ông ấy thực sự sợ hãi rồi. Có phải làng bị ngập lụt rồi đúng không à? Hôm trước bị ngập rồi. Sạt lở xuống tận nửa làng rồi. Đã chót rất nhiều người rồi. Sao bố không nói cho con biết sớm hơn? Bố sợ con lo lắng. Bên kia của con cũng không ổn mà. Bố đã xem tin tức rồi. Chỗ con có rất nhiều khu chung cư bị lụt rồi. Con mau lên tầng trên đi. Con đã ở tầng 36 rồi. Bố tập hợp các dân làng, mang theo đồ ăn thức uống. Nhanh lên Vân Sơn trốn đi. Hân Nhi, tốt nhất con cũng nên tìm cơ hội đến Vân Sơn đi. Núi cao nhất thành phố Thiểm Tây chúng ta. Dù thế nào cũng không ngập được đâu. Lời này làm cho mắt tôi sáng lên. Nếu lên Vân Sơn, trốn trong hang động, độ cao 2.000 mét, lũ lụt có cỡ nào cũng không ngập tới được. Nhưng tôi không thể đi bây giờ được. Khắp nơi đều bị ngập lụt rồi. Không có thuyền thì không thể rời đi được. Hơn nữa phòng tôi đang ở tầng 36, cũng cao hàng trăm mét. Để nước mưa ngập tới tầng 36 chắc hơi khó. Trừ khi thực sự là trong hơn vài tháng tới. Cúp điện thoại đi, tinh thần tôi đã rất mệt mỏi rồi. Lo lắng và sợ hãi quá mức khiến tôi mê man. Đêm này chắc chắn là một đêm không ngủ nữa. Trên sàn nhà cứ có tiếng vang ồn ào. Tinh thần tôi không tốt, nghe âm thanh ồn ào ấy để ngủ lại lần nữa. Nhưng không ngờ sáng sớm tôi lại bị ác mộng đánh thức. Ngay khi tai tôi dựng lên, tôi nghe thấy tiếng mưa dữ dội. Tiếng mưa như tiếng gầm của trời, cùng với tiếng gió rít gào ập đến. Tiếng va đập lộp bộp bên cửa sổ vang lên. Sàn nhà không còn quá ồn ào nữa. Tôi nghĩ mọi người đều đã mệt rồi. Từ tầng dưới chạy đến mấy nhà tầng trên, chắc đang nghỉ ngơi rồi. Tôi chậm rãi đi ra phòng khách. Đột nhiên phát hiện phòng khách đã tích tụ một tầng ướt lũ. Một góc trần nhà đang bị rò rỉ nước. Khe cửa sổ cũng liên tục có nước mưa thấm vào không ngừng. Đây chính là nhược điểm của tầng trên. Dưới cơn mưa lớn này, tầng trên không bị rò rỉ nước cũng khó. Tôi gom toàn bộ thức ăn lại, chuyển hết vào trong phòng ngủ, để tránh nó thấm nước mà bị hỏng. Xem tin nhắn trong nhóm chung cư, mọi thứ đã rối tung hết mất thôi. Có nhà ai có thức ăn không? Cho tôi mua, nhà tôi ướt hết luôn rồi. Hơn 2 triệu ngôi nhà của tôi bị ngập lụt. Cảm ơn người hàng xóm tầng trên đã cho nhà tôi ở nhờ. Bối rối và đau buồn tràn ngập trong đám đông. Nhưng mọi người vẫn giúp đỡ lẫn nhau. Cho cứu hộ đến, tôi nhìn ra được sự tương thân tương ái của họ. Trong lòng lại có một nỗi lo. Nếu mưa lớn kéo dài suốt 1 tháng, 2 tháng hoặc là 3 tháng, mọi người sẽ còn tương thân tương ái chứ? Thiếu lương thực, nhà dột ướt, bệnh nhân ở khắp mọi nơi. Tới lúc đó, sợ là cả tòa nhà này sẽ biến thành địa ngục mất. Tôi thừa nhận tôi nghĩ vậy là ích kỷ, rất vô đạo đức. Nhưng tôi thực sự sợ hãi. Tôi sợ mặt tối của nhân loại sẽ bùng nổ. Tôi lại chạy ra ngoài phòng khách, bước trên mưa để đi kiểm tra, đảm bảo cửa đã khóa. Sau đó tôi đẩy hết các tủ giày ra chặn cửa, kê hết ở bên dưới cửa. Tôi muốn đảm bảo an toàn tuyệt đối. Trong 3 ngày tới, cơn mưa càng ngày càng lớn hơn. Báo động đỏ đã không còn đủ để hình dung nữa rồi. Ban quản lý cũng không có động tĩnh gì. Tôi em là phòng quản lý đã bị ngập hết rồi. Bên ngoài vang lên tiếng khóc lóc.
Tầng 2, tầng 3 bị ngập hết rồi, nhà của tôi. Thật kinh khủng. Tôi thấy tầng 4 cũng sắp bị ngập rồi. Theo thế nước dâng này, có thể thấy các cơ quan chính phủ trong thành phố chắc cũng bị ngập hết rồi. Mẹ tôi sắp chết đói rồi. Có ai có thể cho tôi chút đồ ăn được không? Bầu không khí tuyệt vọng đang lan rộng. Và nó còn lan rộng. Lại thêm 3 ngày nữa qua đi. Thời gian mưa lớn cộng lại cũng phải nửa tháng rồi. Ngoại trừ ngày tôi ngừng tích trữ hàng. Thời gian còn lại đều ở đây. Tôi trốn trong phòng ngủ không dám ra ngoài. Cả phòng khách toàn là nước. Hệ thống thoát nước hoàn toàn không chịu được nữa. Phòng ngủ cũng sẽ sớm bị ngâm nước mất thôi. Tôi đang nghĩ biện pháp đối phó. Lại phát hiện ra mặt đất đã bắt đầu rung chuyển. Ngoài cửa đột nhiên có một tiếng hú. Trời ơi, đằng kia là gì vậy? Lũ lụt đang đến, mau chạy đi. Có người cũng nhìn thấy, thất thanh hét lên. Tôi lập tức nhận ra đó là một vụ lũ quét từ phía Bắc, gây ra sóng thần đổ bộ đất liền. Lũ lụt đang đến từ địa thế cao của phương Bắc mà quét vào khu vực thành phố phía Nam. Tôi lập tức chui xuống dưới gầm bàn, tiện tay lấy một cái hộp đựng đồ ăn. Tôi chỉ biết làm sao để tránh động đất, chứ không hề biết cách tránh lũ lụt. Vì vậy, phản ứng bản năng của tôi là trốn dưới gầm bàn. Còn cách khác, nhất thời tôi không thể nghĩ ra. Tôi chỉ có thể cầu nguyện tòa nhà này sẽ trụ vững được. Bên ngoài la hét không ngừng, nhiều chủ nhà vẫn còn ở hành lang đã bị lũ lụt cuốn trôi. Cơn lũ không biết từ đâu cuồn cuộn xông đến, trong vô số tin hết. Trận động đất rung chuyển dưới tòa nhà, tôi nghe thấy tiếng những vết nứt ở trên tường. Những mảnh vụn đang rơi xuống, vô số vết nứt xuất hiện. Tôi dựa vào góc tường, tôi ngửi thấy mùi bùn hôi thối trong cơn hoảng loạn tột cùng. Nước lũ đã tràn vào tầng 36. Cũng may, ngoại trừ một trận sóng nước liên tục cuốn vào phòng, những con sóng lớn vẫn chưa tràn vào được. Nói cách khác, lũ lụt có thể đã nhấn chìm hết tầng 20 rồi và đang đuổi tới tầng 36. Tôi thường thở phào nhẹ nhõm, nhưng còn chưa kịp yên tâm, một tiếng nổ cực lớn làm cả tòa nhà rung chuyển tới. Tôi rõ ràng cảm nhận được cơ thể mình đang trượt về bên phải. Cả tòa nhà đang nghiêng về bên phải. Tôi trốn ở tầng 36 cũng không có ích gì, bởi vì lũ lụt sớm muộn gì cũng sẽ phá hủy cả tòa nhà này. Tiếng khóc vẫn vang lên không ngừng, làm người ta run rẩy sợ hãi. Tận thế mưa lớn thật sự đến rồi. Có ai ngờ rằng cơn mưa này sẽ kéo dài cả năm đâu chứ. Và tôi đã bị mắc kẹt trong tòa nhà này hơn nửa tháng rồi. Mưa lớn đã nhấn chìm toàn bộ phòng khách. Cơn lũ quét không ngờ đến, đã cuốn trôi những người ở ngoài hành lang. Rồi cả tòa nhà bắt đầu nghiêng về bên phải. Cứu với, tòa nhà sắp đổ rồi. Cứu với, tiếng kêu gào vẫn không ngừng. Tôi nghe thấy tiếng phụ nữ bên nhà hàng xóm la hét. Tôi không dám động đậy một chút nào, chỉ có thể trốn dưới bàn làm đà điểu. Nhưng trần phòng ngủ của tôi lại truyền đến âm thanh, giống như bê tông cốt thép đang nứt vỡ. Cạch một tiếng, mấy viên đá vụn rơi xuống, âm thanh nứt vỡ ngày càng dày đặc. Tôi không dám đánh cược, lỡ như toàn bộ trần nhà rơi xuống, tôi sẽ bị mắc kẹt ở đây, thậm chí có thể sẽ chết ngay tại chỗ. Khi sự sống và cái chết đang bị đe dọa, tôi cắn răng bò về phía phòng khách. Vừa bò ra khỏi cửa, chân phòng ngủ liền rơi xuống ngay, lộ ra một lỗ hổng lớn, cơn mưa như trút vào. Sau đó tôi cố gắng hết sức để bò đến bên cửa phòng đọc sách, ngồi ở góc tường, sống chết ôm chặt cái thùng. Tôi phải làm gì mới có thể tự cứu mình đây? Tôi kéo cái thùng của tôi như một người sắp chết. Chú ý đến vết nứt trên trần nhà. May mà trần nhà không tiếp tục nứt ra nữa. Tôi quay đầu nhìn ra ban công. Lũ lụt đã phá hủy mọi thứ trên đường nó đi qua. Tòa nhà đối diện đã sụp đổ rồi. Và tòa nhà của chúng tôi e rằng nó đã bị nhấn chìm đến tận tầng 20 rồi. Tôi không biết, nếu mình không biết bơi, bản thân còn có thể sống sót không? Nhưng mong là bố mẹ tôi vẫn còn sống. Họ lên Vân Sơn, không thể bị nhấn chìm được đâu. Nghĩ vậy, trong lòng tôi cũng có chút an ủi. Tôi hít một hơi thật sâu, nhìn lên bầu trời xa xôi một lần nữa. Đột nhiên phát hiện cơn mưa lớn đã ngừng rồi. Tôi không thể tin được, rõ ràng vừa rồi còn đang mưa như chút vậy mà lại dừng lại rồi. Mưa tạnh rồi, mưa tạnh rồi. Tiếng hét sung sướng phát ra từ bên cạnh, sau đó lan ra toàn bộ tòa nhà. Tôi thử đứng lên xem sao, phát hiện tòa nhà tuy còn siêu vẹo, nhưng về cơ bản là đã ổn định rồi. Thêm vào đó, cơn lũ lụt mạnh nhất cũng đã qua đi rồi. Cả tòa nhà đã vượt qua được rồi. Trên hành lang trên tầng cao nhất, đang tập hợp tất cả những người còn sống trong tòa nhà này. Họ khích lệ nhau, ồn ào náo nhiệt. Tôi có hy vọng được sống sót rồi. Tôi muốn đi Vân Sơn. Đã quyết định rồi. Mong muốn sống sót của tôi bây giờ mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Tôi cũng hiểu rằng tôi không thể trốn một mình nữa. Bây giờ tôi phải dựa vào sức mạnh của tập thể. Tôi mở cửa ra. Những lúc như thế này, ích kỷ cũng được, vĩ đại cũng thôi đi, chẳng qua cũng là muốn sống thôi. Nhìn đoàn người trên hành lang, tôi mở miệng nói, chúng ta phải rời khỏi đây. Mưa lớn chắc chắn sẽ rơi nữa, chúng ta không thể ngăn nó lại được. Sắc mặt mọi người thay đổi.
Nhưng rồi có người thông minh phản ứng lại, hỏi tôi. Thật sự không thể chặn lại, cô có ý kiến gì không? Tìm một chiếc thuyền đến Vân Sơn, vùng ngoại ô phía đông, tranh thủ lúc cơn mưa đang ngừng, lũ lụt đang nhẹ nhàng, chúng ta vẫn còn cơ hội. Hơn 20 km sao, và có rất nhiều chướng ngại vật trên đường đi nữa. Chưa kể nếu giữa chừng có mưa lớn thì sao? Tòa nhà đã siêu vẹo quá rồi. Chỉ cần mưa to thêm lần nữa, khi lũ lụt dâng cao, tòa nhà chắc chắn sẽ sụp đổ. Với cả, chúng ta đã hết lương thực rồi. Dù cho có thể trốn được trong tòa nhà này, cuối cùng cũng sẽ chết đói mà thôi. Không bằng cứ đấu thử đi. Người lên tiếng là một ông lão. Tôi nhớ hình như ông ấy là một giáo viên. Đúng, tôi nhớ ra rồi. Có một nhà máy đóng tàu ở thượng nguồn, lũ lụt quét từ đó qua đây. Chắc sẽ cuốn vài chiếc thuyền về đây. Chúng ta đi về phía đông tòa nhà xem thử có tìm được không. Đúng như dự đoán, chúng tôi tìm thấy một chiếc thuyền đánh cá ở phía đông. Ngoại trừ những người sợ không dám đi, chúng tôi đã chia những người sẵn sàng đi thành 3 nhóm. Tôi dẫn theo phụ nữ và trẻ em là nhóm đầu tiên, cầm lái là một cựu công nhân xưởng đóng tàu. Tôi để lại một ít thức ăn và lên đường. Phía trước là dòng nước lũ lụt vô tận, cả thành phố chìm trong biển nước. Chỉ có một số tòa nhà cao cô đơn đứng nổi lên trên mặt nước. Bỗng nhiên có một tiếng nổ ra, tia sét rạch ngang bầu trời. Ban đầu bầu trời còn đang sáng sủa, lập tức biến thành một màu tối đen. Trong lòng tôi đột ngột toát mồ hôi lạnh. Những người còn lại cũng thay đổi sắc mặt. Nhanh lên nào, lại sắp mưa rồi. Điều tôi lo lắng nhất vẫn đến rồi. Đi cùng với sấm sét, mưa lớn trút xuống như muốn nuốt chửng cả trái đất. Tăng tốc. Nhân lúc sông vẫn còn hiền hòa, mọi người đừng đi tới đi lùi nữa, giữ ổn định nhé. Tuy nhiên, sấm sét lớn hơn nổ vang trong nháy mắt. Mưa tầm tã trút xuống, phía bắc truyền đến một tiếng động lớn. Lũ lụt đế rồi. Những người còn lại cũng thấy lũ lụt, sợ hãi đến tê liệt. Lũ lụt càng ngày càng đến gần rồi và tàu của chúng tôi ngày càng chậm hơn, bởi vì trận lũ lụt kéo đến quá dữ dội. Có khi sẽ không trụ nổi trong 10 phút mất. Nhìn kia, có thuyền lớn. Phía trước có một chiếc thuyền đánh cá lớn bơi ngược dòng. Dài khoảng 30 mét, rẽ nước lao đến, cánh quạt của động cơ làm tàn nước lũ. Hân Nhi phải không con? Toàn thân tôi run lên. Bố, tôi lớn tiếng khóc gọi. Run rẩy mà đứng dậy. Mau nằm xuống đi, nhưng không kịp rồi. Tôi bị sóng lớn phía sau đánh bay ra ngoài. Tôi cảm thấy mình như bị sóng nước nhấn chìm. Sau đó trước mắt là một màu đen kịt, mất đi ý thức. Khi mở mắt ra, tôi đã được cứu và đưa đến Vân Sơn. Hân Nhi, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Con không biết đâu. Hôm đó các con bị sóng nước cuốn đi. Bố tưởng không cứu được con. Bố dẫn dân làng đi tìm 2 ngày. Cuối cùng đã tìm thấy con trên nóc một tòa nhà. Trong cái rủi có cái may đó. Nhưng người khác trên thuyền của con, bố chỉ tìm được 2 người. Trong 8 tháng tiếp theo, lượng nước mưa dần dần giảm đi, nước lũ cũng từ từ rút đi. Mọi thứ đều đang đi theo hướng tốt. Tôi biết chúng tôi đã vượt qua thảm họa này rồi.